Một tràng pháo tay thật lớn dành cho Gia Hân ạ. Và Gia Hân ơi, mình hãy tiến ra phía giữa sân khấu nè, và xin mời phụ huynh của Gia Hân sẽ dành tặng một bó hoa rất là đẹp dành cho Gia Hân. Và chúng ta hãy cùng nhìn vào máy chụp hình để lưu lại những khoảnh khắc rất là đáng nhớ ngày hôm nay nha. Vâng, xin chúc mừng.